Công chúa Ốc Sên. Hồi đó, bên bờ một cái ao nhỏ, dưới chân bụi khoai nước xanh tốt, sống quây quần mấy người bạn chí thân. Ốc sên, đốm xanh, cua đá, ốc nhồi, chạch chấu và cuốn chiếu. Mấy bạn ấy đều ưa mát mẻ, ẩm thấp mà. Sáng sớm, thường là bướm xanh, tung tăng bay đi gọi các bạn. Cua đá vui vẻ từ trong lỗ bò ra, dương còng chào mặt trời. Ốc nhồi bám rễ một cách bẹ, cánh bèo tây, theo gió dạt vào bờ. Chạch chấu nhô đầu khỏi mặt nước, còn ốc sên và cuốn chiếu thì thi nhau, dậy muộn luôn luôn chiếm giải nhất hoặc nhì. Ốc sên uể oải đu mình trên lá khoai nước, đợi khi nào cuốn chiếu thôi nằm cuộn tròn mà duỗi mình ra, cử động mấy chục cái chân tập để dục thì sên mới từ từ thò đầu ra khỏi vỏ. Không biết họ trò chuyện gì với nhau, chỉ thấy im lặng và im lặng, đôi lúc chẳng rõ có phải do cua đá thắt không. Ốc nhồi rời đám rễ bèo thả mình lặn xuống đáy ao, rồi cả bọn xúm lại chờ xem ốc trườn bò tới đích đã định, gốc cây khoai nước gần nhất. Mỗi sáng họ lại bày ra một trò vui, khi thì sên cõng cuốn chiếu chạy thi với ốc nhồi cõng bướm xanh, khi thì cua đá phun mưa múa võ, rồi chạch chấu búng nước rũi bùn. Họ đang sống yên vui như vậy, bỗng đâu trời làm hạn hán, cái ao nhỏ cạn dần, bùn khô đất nứt, bụi khoai nước úa vàng. Cua đá hì hụi dùng hai càng đào sâu thêm cái lỗ khoảng bò ra, chui xuống dưới đám bèo đang mặc cảm. Chiếu đã lả đi vì khát, ốc nhồi vùi mình trong đám rễ bèo, không quên kéo ốc sên cùng vào. Bướm xanh hớt hải bay đi hút nước về, mớm cho cuốn chiếu đã lả đi vì khát. Chạch chấu mỗi ngày lại phải chúi ngụp mãi xuống lớp đất ẩm, hoàn toàn phải xích cách xa các bạn. Ban ngày mà trời thiêu đốt mọi vật, đêm nóng như nung, tiếng con sành sạch sạch sành gại tiếng cánh nghe khô không khóc, như ai đó quẹt diêm toan làm bùng cháy cả cánh đồng. Bướm xanh yếu đuối chịu đựng kém nhất, đôi cánh rã ra vì nắng. Cua đá khuyên bướm nên cố bay tới gốc si bên khúc sông cạn nơi xa kia để nương náu qua ngày. Chia tay các bạn, bướm xanh khóc nhiều lắm, ốc sên rụt đầu vào trong vỏ để mọi người khỏi thấy mình cũng đang nước mắt đầm đìa, thế là tránh được nắng hạn. Chạch chấu đã phải chui sâu xuống đất và bướm xanh phải bay tít về xa ở cây si. Còn lại, bốn anh em nương tựa vào nhau, sống quanh quẩn trong đám rễ bèo. Cua đá khỏe nhất thường lấy càng moi bùn ướp phủ lên lưng ốc nhồi, ốc sên và cuốn chiếu. Ngày lại ngày qua, bỗng một hôm đêm nổi sấm rồi mưa như chút nước, cái ao cạn uống nước mưa ừng ực. Hôm sau bèo nổi lên tươi tốt, khoai nước nhú mầm non. Bướm xanh trở về trước tiên, bay lượn là tìm các bạn. Cua đá hể hạ cắp một bông hoa bèo, đôi cuốn chiếu, ốc nhồi, ốc sên về nơi ở cũ. Đến trưa thì chạch chấu từ đáy ao ngoi lên, mặt đầy bùn nhưng đôi mắt tí hí cười vui vẻ. Thế là mọi người đoàn tụ, trời xanh, ao xanh, lá khoai nước xanh. Cua đá một càng vẫy hoa bèo, càng kia gõ vào mai mình cộp cộp, đánh nhịp cho mọi người vui múa. Cuốn chiếu uốn mình múa điệu rồng rắn, ốc nhồi múa kiểu xoay tròn, bướm xanh bay tíu tít theo hình số 8, chạch chấu quẫy đuôi trên bùn bì bạch. Chỉ có ốc sên là lại thu mình trong vỏ tấm tức khắp vì quá vui mừng. Bỗng nhiên cua đá tươi cười đặt hoa bèo xuống,
Dương đôi càng cắp chặt lấy vỏ ốc sên, đưa lại trên mặt hòn đá bờ ao, vừa mài cua đá vừa hát: sên sển sển sên, mày lên công chúa, mày múa tao xem. Thế là sên nhô đầu khỏi vỏ, vươn cổ lên, thò râu ra, rụt râu vào, trườn tới, quay lui, xoay xoay cái vỏ trên lưng nhịp nhàng theo điệu hát của cua đá. Từ hôm ấy, cả hội cua đá đặt tên cho sên là công chúa ốc sên.